Thuở xưa, thần là vị vua chuyển luân ngự trị tại thành phố này. Thần giữ gìn năm giới và khiến cho dân chúng trong toàn cõi thế giới giữ năm giới. Sau khi mệnh trung, thần được sanh tại lâu đài cõi trời 33, sống tại đấy cho hết tuổi thọ và mệnh trung. Chính vì kết quả của một nghiệp bất thiện, thần phải sanh làm con chim công, nhưng nhờ sức mạnh của giới hạnh cũ, thần có màu sắc vàng. Trong kinh điển nhà Phật, Đức Phật từng có một tiền kiếp là một con chim công lông vàng tuyệt đẹp. Đây là một loài chim cao quý, đã trở thành một biểu tượng linh thiêng trong tôn giáo và cũng là một biểu tượng quốc gia của một đất nước Phật giáo tại Đông Nam Á. Mình là Sang và hôm nay chúng ta sẽ cùng giải mã biểu tượng chim công của đất nước Myanmar. Myanmar có vị trí nằm ngay bên cạnh Ấn Độ, nên đây chính là một cửa ngõ mà Phật giáo Nam Tông Theravada đã được truyền bá rất sớm đến các nước Đông Nam Á lục địa như Thái Lan, Lào và Campuchia. Phật giáo Nam Tông cho đến ngày nay vẫn đóng một vai trò chủ đạo trong bản sắc văn hóa của Myanmar. Lịch sử vàng son của đất nước này được đánh dấu bởi ba vị vua vĩ đại nhất của ba triều đại phong kiến khác nhau, được vinh danh bằng ba pho tượng đồng cực đẹp đứng án ngữ trước bảo tàng quốc gia tại cố đô Yangon. Người Miến cũng như người Thái đã di cư từ vùng Vân Nam của Trung Quốc đến đây, và vị vua đã viết nên những trang sử đầu tiên của Myanmar chính là người cha lập quốc Anawrahta khi ông khai sinh ra triều đại Bagan vào năm 1044. Cũng chính nhờ ông mà Phật giáo Nam Tông đã được phát triển đến mức cực thịnh, trở thành tôn giáo chính của toàn vương quốc, cũng giống như thời đại của vị vua đầu triều Lý Công Uẩn ở Việt Nam. Nhưng khác với Đại Việt của nhà Trần, triều đại Bagan của Myanmar đã không thể ngăn chặn được vó ngựa tàn phá của người Mông Cổ, và họ chỉ hồi sinh vào thế kỷ thứ 16 dưới triều đại Jeongu. Và cũng giống như vua Lê Thánh Tông thời hậu Lê của Đại Việt, vị vua Bajinon anh minh của triều đại này đã thực hiện hàng loạt những cuộc chinh phục và đưa Myanmar bước vào thời kỳ phát triển rực rỡ nhất, trở thành vương quốc rộng lớn nhất của cả Đông Nam Á. Và vị vua Aulanbaya chính là vua đầu tiên của triều Konbaon, triều đại phong kiến cuối cùng của Myanmar, cũng như vua Gia Long của nhà Nguyễn tại Việt Nam. Aulanbaya đã đánh bại kẻ thù không đội trời chung của mình là triều đại Ayutthaya của người Thái, đánh bại những thế lực chống đối trong nước và cả thực dân ngoại xâm Anh ra khỏi bờ cõi. Nhưng người Anh vẫn không từ bỏ tham vọng xâm chiếm Myanmar, và kể từ năm 1824, Myanmar cũng phải chịu kiếp 100 năm đô hộ giặc Tây. Myanmar cuối cùng đã giành độc lập vào ngày 4 tháng 1 năm 1948 dưới sự lãnh đạo của người cha già dân tộc Aung San, người có tầm quan trọng vĩ đại tương tự như Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Việt Nam. Tuy nhiên, kể từ sau khi giành độc lập, Myanmar lại rơi vào vòng xoáy của cuộc nội chiến kéo dài lâu nhất lịch sử thế giới, khi phe quân đội độc tài liên tục thực hiện những cuộc đảo chính nhằm lật đổ chính phủ dân chủ lãnh đạo bởi bà Aung San Suu Kyi, người con gái út của Aung San, khiến đất nước bị tàn phá bởi bạo lực kinh hoàng mà cho đến nay vẫn chưa hề có lối thoát. Biểu tượng quốc gia của Myanmar đã được thể hiện trên những lá quốc kỳ lịch sử của nước này. Đó là một loài chim cao quý trong các tôn giáo có nguồn gốc từ Ấn Độ như Hindu và Phật giáo, là một biểu tượng tâm linh đầy quyền năng có thể đánh bại mọi thế lực tà ác. Trong Ấn Độ giáo, con chim công nổi tiếng nhất chính là vật cưỡi của thần chiến tranh Kartikeya, hay còn gọi là Skanda hoặc Murugan, là con trai cả của thần hủy diệt Shiva và mẫu thần Parvati. Có người em trai là vị thần đầu voi Ganesha. Thần Kartikeya có hình tượng là một chàng trai khôi ngô tuấn tú, trẻ mãi không già, là vị đại nguyên soái tối cao thống lĩnh toàn bộ thiên binh thiên tướng nhà trời, đã nhiều lần lập đại công tiêu diệt những tên ma đầu Asura tàn ác. Thần Kartikeya đã được các chư thần Ấn Độ ban tặng rất nhiều những vật phẩm thần thánh, trong đó chim đại bàng Garuda đã tặng cho thần vật cưỡi là một con chim công. Trong tiếng Sanskrit, chim công được gọi là Mayura, nghĩa là sát thủ diệt rắn, vì nó là một thiên địch của loài rắn trong tự nhiên, cũng như đại bàng Garuda là hiện thân của chính nghĩa chống lại những thế lực tà ác. Thế nhưng, chim công Mayura có một khả năng rất đặc biệt khác với đại bàng Garuda là vạn độc bất xâm. Nó chuyên ăn những loài rắn độc và chuyển hóa những loại kịch độc đó trở thành màu sắc óng ánh trên bộ lông của mình. Những chiếc lông chim công vì thế còn được sử dụng tại Ấn Độ như một loại bùa phép chữa bệnh, trừ tà và chữa những vết rắn cắn.
Con chim công của thần Kartikeya có một thần lực đặc biệt nữa là bay rất nhanh. Như trong tập cổ sự Skanda Purana kể lại, thần Shiva đã tổ chức một cuộc thi giữa hai người con trai, xem ai là người có thể đi vòng quanh thế giới trong thời gian ngắn nhất. Với vật cưỡi chim công của mình, thần Kartikeya đã nhanh chóng bay trọn một vòng trái đất. Trong khi đó, thần Ganesha có vật cưỡi chỉ là một con chuột nên chỉ đi vòng quanh thần Shiva và Parvati, cho rằng cha mẹ của mình mới chính là tất cả thế giới. Vui lòng trước câu trả lời đầy trí tuệ này, thần Shiva đã chọn Ganesha mới là người chiến thắng. Cuối cùng, khi Kartikeya trở về, thần đã rất bất mãn trước kết quả này nên đã một mình bay về vùng rừng núi ngồi thiền định. Nhưng từ thiền định mà thần đã trưởng thành hơn, giác ngộ ra rằng trí tuệ mới là điều quan trọng nhất, chứ không phải sức mạnh hay tốc độ. Thần Kartikeya ở miền Nam Ấn Độ còn được gọi là Subramaniam. Vì thế mà ngay tại thành phố Hồ Chí Minh, có đến 2 ngôi đền thờ phụng thần Kartikeya được cộng đồng người Ấn Tamil từ miền Nam Ấn Độ đến xây dựng. Tôn vinh thần chiến tranh Kartikeya là vị thần quan trọng nhất của cộng đồng người Ấn ở Sài Gòn. Từ Ấn Độ giáo, hình tượng thần chiến tranh Kartikeya sau đó đã tiếp tục phát triển thành một vị thần rất quen thuộc trong các ngôi chùa Bắc Tông, đó là hộ pháp Vida, đứng đầu thiên binh thiên tướng nhà trời, dưới quyền của tứ đại thiên vương. Có điều lúc này hình tượng chim công đã biến mất và không còn đi liền với hộ pháp Vida. Nhưng trong truyền thuyết Phật giáo, Vida vẫn có thần lực đặc biệt là bay rất nhanh. Sau khi Đức Phật nhập Niết Bàn, có 2 con quỷ đã nhanh chóng cướp lấy 2 chiếc xá lợi răng của Phật. Hộ pháp Vida liền tức tốc đuổi theo, bắt được 2 tên trộm và đoạt lại xá lợi. Từ đó mà Vida trở thành vị hộ pháp nhận trọng trách bảo vệ mộ của Đức Phật, luôn đứng canh rất oai phong lẫm liệt trong các ngôi chùa Bắc Tông. Nếu là chùa của người Hoa thì bên cạnh Vida sẽ là Bồ Tát Già Lam, chính là Quan Công. Còn trong chùa của người Việt thì là Tiêu Diện Đại Sĩ, một hóa thân của Quan Âm Bồ Tát. Vậy thì trong Phật giáo, hình tượng chim công đã đi đâu? Câu trả lời là con chim cao quý này được gọi là Khổng Tước và không còn chỉ gắn với một vị thần mà đã được nâng cấp lên hàng Bồ Tát. Trong các câu chuyện kinh bổn sanh viết bằng tiếng Pali, Đức Phật trước đây từng có một tiền kiếp là một vị vua Ấn Độ anh minh, cai trị vương quốc thịnh vượng và dạy dỗ dân chúng phải giữ gìn ngũ giới của nhà Phật. Nhưng chỉ vì một nghiệp bất thiện mà phải tái sinh là một con khổng tước có bộ lông vàng tuyệt đẹp đã hạ phàm để thuyết pháp cho người đời. Lời thuyết pháp của Đức Phật được ví như con chim công chúa đẹp rực rỡ, làm lu mờ tất cả những tu sĩ Bà La Môn ngoại đạo, được ví như những con quạ đen xấu xí. Trong Phật giáo Bắc Tông của Trung Hoa, có một truyền thuyết rất nổi tiếng kể rằng thuở khai thiên lập địa, khi trời đất vừa mới sinh ra muôn thú, thì Phượng Hoàng đứng đầu mọi loài chim. Phượng Hoàng là đẻ ra Khổng Tước và Đại Bàng. Khi Khổng Tước ra đời thì rất hung ác, tác oai tác quái, đi khắp nơi tìm thịt người mà ăn. Khi Phật Thích Ca thành đạo cũng bị nó nuốt vào bụng. Đức Phật bèn đặt xương sống Khổng Tước mà chui ra, ngồi lên trên lưng và thuần hóa nó. Yêu nghiệt, mau theo ta về Linh Sơn. Vì Đức Phật chui ra từ bụng chim nên từ đó Khổng Tước được tôn làm mẹ của Phật tổ. Danh hiệu này đầy đủ là Phật Mẫu Khổng Tước Đại Minh Vương Bồ Tát. Đại Bàng lại là em của Khổng Tước nên vì thế mà trong truyện Tây Du Ký, nó được coi là cậu của Phật tổ Như Lai. Trong truyện Phong Thần Diễn Nghĩa, con Khổng Tước này lại đầu thai xuống trần thành Khổng Tuyên, là chiến tướng bất khả chiến bại của Trụ Vương. Hắn có tài tỏa chiếu ra 5 đạo hào quang sáng chói như chim công đực xòe ra bộ lông đuôi của nó, có khả năng hút hết mọi tướng địch, binh khí, bảo bối vào trong bụng. Mãi sau mới có vị cao tăng là Chuẩn Đề Bồ Tát từ Tây Phương đến, mới thu phục được Khổng Tuyên, khiến hắn hiện nguyên hình là con chim Khổng Tước. Từ đó, Khổng Tước phát nguyện theo Bồ Tát Chuẩn Đề tu hành và trở thành vật cưỡi cho Ngài ngồi để đền đáp công ơn hóa độ. Theo kinh Khổng Tước Minh Vương của Phật giáo Mật Tông, Đức Phật Thích Ca khi còn là một con khổng tước hàng ngày vào 2 buổi sáng sớm và chiều tối lại nhìn về mặt trời để tụng một bài chú cầu bình an, nhờ đó mà tránh được mọi cạm bẫy của thợ săn. Sau này, chính Đức Phật đã truyền lại cho đệ tử Ananda câu chú khổng tước kỳ diệu này để trị những vết rắn độc cắn, loại bỏ ma quỷ và trị mọi loại bệnh tật. Chim công với đặc điểm có vô số những con mắt trên bộ lông đuôi, vì thế cũng trở thành biểu tượng gắn liền với các vị Bồ Tát như Quan Âm, Chuẩn Đề, nghìn mắt nhìn tay, có thể nhìn thấy khổ đau ở khắp thế gian mà đến cứu độ thoát khỏi mọi khổ nạn. Chính vì thế,
Các đời vua của Myanmar đã lựa chọn chim công làm biểu tượng của hoàng gia, với ý nghĩa tự xem mình là những vị Bồ Tát xuất hiện dưới thế gian để cứu độ dân chúng, có thể chuyển những khổ đau trở thành sự hạnh phúc, an lạc. Chim công ban đầu mang vị thế của loài chim cao quý nhất chỉ dành cho hoàng gia, nhưng dần dần nó trở thành một biểu tượng văn hóa mang bản sắc của dân tộc, thể hiện tinh thần yêu nước của người dân nơi đây. Vì thế mà các phong trào dân tộc đấu tranh và độc lập của Myanmar chống thực dân Anh trong thế kỷ 19, cũng như các phong trào dân chủ đấu tranh giành tự do hiện nay đều lấy biểu tượng chim công để thể hiện cho một ý nghĩa hoàn toàn mới. Đó là sự đấu tranh không ngừng nghỉ giành lấy tự do, hạnh phúc cho nhân dân. Liệu rằng một ngày nào đó khổng tước xứ Myanmar lại có thể vươn mình, khoe sắc vẻ đẹp văn hóa của mình với thế giới hay không? Chúng ta hãy cùng hy vọng nhé. Mình hy vọng bạn đã học được một điều mới cho hôm nay và sẽ có cảm hứng học một điều mới trong ngày mai. Hãy tiếp tục thảo luận cùng tụi mình về biểu tượng này ở phần comment và ủng hộ team bằng cách nhấn vào bao nút bấm này nhé. Mình là Sang, rất cảm ơn sự theo dõi của các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.